là người anh yêu nhưng mà chỉ làm nội trợ thôi, thì không có thu nhập luôn. So với một cái bạn mà rất là giỏi, không có dựa vào gia đình, cũng rất là trẻ, đẹp, anh cũng có hơi thích người đó. Thì anh nghĩ sao? Đây cái gì em? Ok, anh là nam. Anh à, em. Em là có ngắn nha. Em cũng hơi em qua khỏi đàn nhạc già rồi. Vậy là anh thích tóc Dạ hơi xíu nữa. Chính vậy. Anh khác hả? Em nói cho anh hiểu đó. Điều mà tôi lo lắng nhất lúc này, Cái gì ta? anh sợ là sẽ làm việc nhiều quá, không có thời gian lo cho gia đình. Đúng không? Chắc là em không biết. Như là cái điều anh cần là bỏ cái thời gian của đợt dịch quá lâu, nên là bây giờ là phải quay lại trong công việc rất là nhanh. Em có cảm nhận nha, anh là một người rất là có trách nhiệm. Em rất là thích điều đó. Còn em, khoan nè, trước khi anh trả lời của em thì em suy nghĩ của em lo lắm. Em sợ em say, em không đi xe được về nhà. Ha. Lỡ lại không ai bắt em nữa. Trời ơi, sao em không nghĩ đến? Đúng rồi ha. Rồi nói sao về ta? Cái điều em lo lắng nhất lúc nãy em nói là trong cái thời điểm đó là em nhìn ra trời, em sợ lát nữa em về trời mưa. Mà trời nắng như thế này mà mở trời không, mưa. nhưng mà trời nắng như vậy là lát nữa em sợ mưa sẽ rất là to. Cái điều em lo lắng bây giờ là vậy đó. Em hy vọng là lát nữa về trời sẽ không mưa. Giả sử như mà mưa to mà thất thủ ở đây á, xe là chết máy, lại không về được. Đúng rồi đó. Đó chính là tuổi tác có thể chấp nhận thôi. Trên này tuổi tác của em thì em thích nhiều hơn tuổi, và trong tối đa là 5 tuổi. Thì em giống như kiểu là, nói sao ta, em rất là thích những cái bạn nam, dạ không, những cái bạn nam giống như là trưởng thành một xí, kiểu như là em thì em là một người nghĩ rất là nhiều, và em cũng hy vọng bạn trai của mình cũng là một người suy nghĩ và thấu hiểu mình nhiều. Thì những cái bạn mà nhỏ hơn em á, thì em sợ là phần lớn sẽ là trẻ con hơn, nên là họ sẽ không có hiểu được em nhiều lắm. Ba điều mà tôi thiếu tự tin về bản thân nhất là cái lúc mà em trả lời đúng thì là em suy nghĩ rất là nhiều luôn. Thiếu tự tin. Sao em biết được hả? Không biết, tại vì để em thử cái độ hiểu của em về con trai. 3 điều mà con trai hay thiếu tự tin về bản thân nhất. Em thấy nhé. Thiếu tự tin nhất, thứ nhất là gia thế thua bạn gái. Trong phim. Thứ hai là
mình không đủ ga lăng hay là thành công, nói chung là mình không bằng người cũ của bạn gái. Không đúng, cái đó không quan trọng. Em đoán thôi chứ em cũng không biết đâu. Đi trước đây. Thiếu tự tin gì ta? Là có thể về ngoại hình đúng không? Là có một cái gì đó cụ thể luôn hả? Anh không cao hả? Vậy hả? Về câu trả lời á, thì là em trả lời 3 câu và đúng được 2 câu. Thứ nhất là về gia cảnh, thứ hai là về ngoại hình. Ngoại hình thì anh không cao, anh chỉ 1m78 thôi, nhưng mà cái mà anh thích nhất là anh Chỉ được... 1m78 thôi hả? Anh vẫn bị chơi bị lùn á. Nhưng bị chơi lùn á. Tại vì anh biết sao không? Lúc mà em ngồi đối diện với anh em thấy anh cao mà anh nói lùn. Anh không hiểu, em đang... Nếu mà so sánh anh với những người làm chung thì anh sẽ biết nó là lùn. Em nghĩ là giống như người anh thân trên vậy mà chân anh vì em không có thấy chân của anh. Với cái là anh không được hoàn hảo, không được vậy như đẹp đẽ như bao người á. Tại vì anh có một số khuyết điểm, như là anh bị một cái hẹo ngay đây, hai là về chiều cao, ba là về gia cảnh. Ok, gia cảnh anh không giàu có, nhưng mà anh đổi lại một cái, anh có nghị lực. Anh có thể ok, tôi có được ngày hôm nay, tôi đứng bằng đôi chân của tôi, không phụ thuộc vào ai cả. Thì cái này để em thể hiện cái chuyện mà em giỏi nhất nha, là an ủi á. Không phải là em an ủi đâu, mà là thật sự em nhận thấy là anh cũng không nên có kiểu tự ti về cái điều này. Cái này là em nghe anh nói chứ em cũng không biết là anh tự ti ít hay là nhiều. Nhưng mà em hy vọng là trong tương lai á, anh cũng không cần phải tự ti đâu. Tại vì tất nhiên là sẽ không có người hoàn hảo. Nhưng mà em thấy là thứ nhất nha, là 1m78 là em thấy cao. Anh chỉ thiếu 2cm nữa là đến m8. Đó là cái chuẩn của anh. m8 là mấy người mẫu rồi đó. Thì về gia thế thì chắc là cũng không cần an ủi gì nữa, bởi vì em nghĩ là anh cũng nói vậy thôi chứ anh vẫn rất là tự hào về gia đình đúng không? Thì giống như em cũng vậy, gia đình của em cũng không phải là giàu có, nhưng mà em rất là yêu gia đình và em cảm thấy tự hào. Và em luôn luôn nghĩ là em cảm ơn vì có một cái gia đình như thế. Vì em cảm thấy là may mắn khi được sinh ra trong gia đình đó. Còn cái về gương mặt á, thì em nghĩ là tại sao con trai lại suy nghĩ nhiều về cái gương mặt vậy ta? Em không biết nữa, nhưng mà chung á thì em thấy anh cũng khá là đẹp trai. Chứ anh không cần phải suy nghĩ về những cái điểm quá nhỏ trên gương mặt mình để anh tự ti đâu. Tại vì con người mà ai cũng sẽ có khuyết điểm này, khuyết điểm nọ. Thì em hy vọng là anh sẽ bớt tự ti về cái điều đó. Dạ. Thì đó là 3 điều anh tự ti về bản thân và cái mà em muốn nói với anh. Còn bây giờ anh thử đoán. Thấy tự tin hả? 3 điều tự ti của em là gì? Vậy như em sợ mập nè, hoặc là chắc là do em ngồi anh không thấy, thì em ngồi hơi gầy. Cái mặt của em thì nó có thể rất là tròn, nhưng mà cái người của em hơi gầy. Vậy là em muốn cho tròn. Thì cái đó cũng nói chung là thiếu tự tin thì cũng nói hơi quá. Thật sự là em cũng thấy là bản thân hơi gầy, nên là không phải là quá mãnh liệt, nhưng mà em vẫn ăn nhiều hơn để cho mình mập hơn chút xíu. Thôi giống anh rất là nhiều và không mập lên được. Giống như em tập gym, em tập mấy tháng trời mà em không tăng được cân nào hết. Mấy anh ở chỗ tập gym á, mấy anh PT á cũng chán em. Chán không biết nói gì hết. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là để suy nghĩ. Em tự ti về sự vậy như là em không được dịu dàng. đúng rồi. Em hơi cọc. Mạnh mẽ. Em hơi cọc. Em cũng không biết đó có gọi là mạnh mẽ không, nhưng mà em thấy em hơi cọc.
Con trai sẽ rất là thích con gái dịu dàng, giống như anh thích con gái tóc dài là một cái biểu hiện của sự dịu dàng á. Thì em thiếu cái đó. Tại sao em rất là khi để tóc dài? Em nói xàm được không? Anh thấy cái cây này có bị thiếu nước không? Thì nó bị gì? Bị Thiếu nước khô. thì bị... Nó khô khan hả? Đúng rồi. Ờ. Cái này là em nói chuyện với anh trong lần đầu. Chứ còn giả sử như mà anh là bạn của em lâu một thời gian hay là sao đó thì em rất là khô khan. Em là một người nói chuyện không có đầu có đuôi gì hết. Em cũng không có trên có dưới gì hết. Hai cái mà không dịu dàng với lại khô khan nó hơi giống nhau là ở chỗ đó. Thì em là người như vậy. Thì cái này em trả lời đúng hết. Còn em thì sai. Rồi bây giờ thế nào? Giờ tới anh đúng không? Tôi chọn A. Cưới người mình yêu khi không có tiền và phải cố gắng kiếm tiền sau khi cưới. B. Cưới người mình hơi thích nhưng có điều kiện, sau đó xây đắp thêm tình cảm sau khi cưới. Nếu là em, anh sẽ chọn đáp án A. Chắc chắn. Nếu như mà anh nãy giờ tiếp xúc mà anh nghe em trả lời mấy câu, em nghĩ là cái điều mà nhìn thấy chắc chắn rồi. Nhưng mà giờ em mới nghe anh nói nè, cưới người mình hơi thích nhưng mà có điều kiện. Có điều kiện Cũng và sướng. xây đắp tình cảm Cũng sau sướng. khi cưới. Giờ tự dưng nói nhiều em cũng hơi suy nghĩ là cái chuyện mà người mình yêu không có tiền á, thì chắc là em không phải là người sẽ yêu một người mà không có tiền. Bởi vì thật sự em là một người rất là quan trọng cái chuyện sự nghiệp của bản thân. Nếu như mà một người mà con trai mà không có tiền đồ á, thì đôi khi em sợ là cũng sẽ bị gọi là hơi tự ti trước con gái. Em là người rất là quan trọng sự nghiệp và em tin chắc là tương lai em cũng sẽ có được thứ này thứ kia. Thì nếu như mà em đứng trước một người con trai mà không có gì thì em nghĩ là sẽ không yêu, không phù hợp. Em không hiểu sao nữa, nhưng mà không phải là em khó tính đâu, nhưng mà ý là cái người mà em cảm thấy có cảm tình á, em rất là ít khi nhìn thấy. Sẽ có những cái người tán tỉnh hay là những cái người thích em hay là sao đó thì em không biết, nhưng mà nếu như mà em không có cảm tình á thì cũng không được. Những bạn trai trước đây của em toàn là em có cảm tình và để cho người đó sẽ theo đuổi em, chứ kiểu như là em cũng rất là không giỏi theo đuổi người khác lắm, nên là em hay như vậy. Thì cái chuyện mà lựa chọn giữa người mình yêu với người mình hơi thích thì chắc chắn là em sẽ lựa chọn người mình yêu. Bởi vì cái người đó sẽ gọi là chân lý của cuộc đời rất là khó gặp, và một khi gặp thì chắc chắn là không bao giờ em chọn người khác rồi. Còn cái chuyện mà không có tiền, cố gắng kiếm tiền sau khi cưới thì không phải là vì em sống nghèo được, mà là em cảm thấy tự tin đó. Cái chuyện tiền nó không phải là vấn đề. Giống như việc là em có thể không giàu nhưng mà cũng ổn, cũng được, không sao, chứ không đến nỗi là không có tiền luôn. Nên là khi mà đọc câu này thì em chỉ đọc cái cưới người mình yêu thôi, chứ còn không có tiền em không quan tâm. Đúng rồi. Còn anh thì em cũng nghĩ là anh sẽ chọn câu A. Đúng rồi. Thứ nhất là về tình cảm thì nó sẽ được đánh đổi rất là nhiều. Còn về tiền bạc, mình cưới họ xong đi kiếm lại được cái khoản đó, hoặc là đi làm để kiếm thêm, chứ đâu phải cưới xong là tôi sẽ ở nhà rồi một túp lì chanh hỏa tim về cái cứ ở nhà xuống không đi làm gì. Còn về cái đáp án B thì chung là anh không phải là anh không thích, mà là anh cảm thấy không phục. Vậy như là thà mình tự kiếm ra, chứ đừng có vậy như là lấy cái số tiền của cha mẹ mình kiếm ra mà đặt nó lên cái vị trí của mình. Không, ý em là giả sử như anh gặp được một bạn gái mà bạn đó rất là giỏi, bạn kiếm được rất nhiều tiền thì sao? Thì cũng có thể, nhưng mà tình cảm sẽ... Em nghĩ câu này hỏi anh rất là thích hợp nè. Thì giống như cái trường hợp A nè, là người anh yêu nhưng mà chỉ làm nội trợ thôi, thì không có thu nhập luôn. So với một cái bạn mà rất là giỏi, một bạn không có dựa vào gia đình. Thời nay có rất là nhiều bạn gái giỏi
mà có thể kiếm được rất là nhiều tiền, không dựa vào gia đình, cũng rất là trẻ, đẹp. Anh cũng có hơi thích người đó. Thì anh nghĩ sao? Nhưng mà tình cảm thì nó sẽ phụ thuộc vào sự đến trước và sự đến sau. Một khi đã trao cho nhau được cái gọi là tình cảm rồi thì sẽ không có thể nào được người tiếp theo được. Ok, người tới sau luôn luôn là như là một người đẹp hơn, một người trẻ hơn, một người giỏi hơn. Nhưng mà người đến trước đã vì mình rất nhiều, thì tại sao người đến sau lại được hưởng? Còn cái này, Nhưng mà đọc về cái đáp án A thì anh nghĩ không phải là người đó không có tiền, mà là so sánh giữa một trọc phú và một nông dân á. Có thể sánh đổi như vậy. dạ, thì em hiểu là người này muốn kiểu như là đánh đổi giữa việc cuộc sống một cái level khác, giống Đúng như rồi, là đúng rồi. thì em là một người em thích cái cuộc sống kiểu vậy, nhưng mà là cuộc sống mà tự em mang lại. Đúng rồi, tự Chứ em mang không lại phải chứ là- đừng Đúng rồi. để là vậy như tôi bước tới nhà đó, tôi vô được nhà đó là Dạ. vì tôi là con dâu của nhà đó. Dạ đúng rồi, em cũng nghĩ vậy, nên là tất nhiên là thôi em đọc mỗi cái trước em chỉ chọn người mình yêu. Ok, tiếp theo. Mừng quá, cái này đoán đúng rồi. Còn chúng ta sẽ không bao giờ gặp nhau nữa vì cái này trước giờ em không quan tâm người khác nghĩ về em lắm á, nhưng mà em nghĩ là nãy giờ em nói nhiều về cái chuyện mà cá tính mạnh, nên là em đoán như vậy. Thường là con trai sẽ rất là thích bảo vệ con gái, đúng không? Nhưng mà như em vậy thì đôi khi người ta cũng không biết làm gì. Đúng rồi, tại vì là nếu mà nói về cái lý do mà khiến anh và em không gặp nhau nữa, tại vì anh cũng là dạng là dễ chịu và anh hiền, nên là anh cần một con gái có chung tính cách anh. Nếu mà em mà nói về anh thì chắc anh thiếu tự tin quá. Cái này em không có muốn nói, nó hơi nặng quá, nhưng mà thật sự á là giống như là em, cái cá tính của em nó hơi mạnh, nên là khi mà em tìm bạn trai á, hay là một bạn để tìm hiểu, thì em hy vọng là bạn đó cũng sẽ kiểu, em không có nói là anh thiếu mạnh mẽ, nhưng mà ý là cũng cái cá tính giống em mà trở lên hoặc là mạnh hơn, để giống như là con trai thì sẽ kiểu cover cho con gái. Còn về nói về sự mạnh mẽ về tính cách của em thì anh không có vậy như là chấm điểm tốt cho về cái đó. Thì em cũng biết, tại vì giống như là những mối quan hệ trước đây á, thì em cũng gặp trục trặc về cái đó. Thật sự là những cái người như em á, thì những cái bạn mà ở cạnh bên sẽ nghĩ là em không cần một ai nữa, nhưng mà thật sự là không, em nghĩ là không có ai muốn mình mạnh mẽ, giống như là vì môi trường, vì cuộc sống, vì mọi thứ, nên là mình bắt buộc phải mạnh mẽ. Thì nhưng mà nếu như mà những cái bạn nam mà không hy vọng điều đó thì em cũng sẽ không có bắt ép hay là không có khó khăn gì hết, tại vì điều đó dễ hiểu, là con trai sẽ thích những cái bạn đó để bảo vệ hay là sao đó. Thì em cũng biết là em cũng không phải là cái mẫu người mà sẽ được các bạn lựa chọn nhiều, tại vì như vậy đó. Nhưng mà thôi thì không có duyên hay sao đó cũng không sao, mình vẫn có thể làm bạn, đúng không? Em chắc chắn sẽ gặp lại. Thì anh cũng biết lý do mà câu cuối mình trả lời đó. Thì cái chuyện mà hẹn hò thì em nghĩ là cũng là duyên phận thôi. Còn lại không hẹn hò thì mình vẫn gặp gỡ bạn bè bình thường. Em thì là một người rất là thích giao du với bạn bè phải có lần đầu thì mới có lần sau. Thì đây giống như là lần đầu em với anh, và mình cũng giống như là có duyên bạn bè, mình có lần đầu gặp nhau ở đây thì mình sẽ gặp nhau ở lần tiếp theo. Mình đi ra ngoài nói chuyện. Ôi, chị nhận chưa? Không, em có đang Rồi nó được phạt thêm tiền.
thấy như là